một số hình ảnh chia sẻ với gia đình và mọi người cùng các bạn sau cái cơn bão xảy ra vào chiều thứ Tư cho đến rạng sáng hôm nay thứ Năm. Tuyết dày trung bình trên 2 dm. Sáng nay sau hơn 1 tiếng đồng hồ dọn dẹp thì đống tuyết trước cửa nhà mình được ôm lại rồi. Quá mệt, thật là đuối. Càng lúc càng cao. Một cái cực cho mọi người hôm nay là cơn bão chia làm hai đợt. Đợt thứ nhất xong rồi tạnh, có mưa chút ít, tuyết tan ra, rồi lại cơn tuyết rơi là thứ hai, cho nên tuyết nó bị tan ở phía dưới, dọn dẹp rất là nặng tay. Mình sợ nhất là tuyết ướt xúc nặng mà nó dính trong cái xẻng của mình, nó không chịu rời ra. Mọi người đang bận biểu với công việc dọn dẹp sau bão. Từng núi tuyết ở hai bên đường, xe của thành phố phải điều đến liên tục để ủi tuyết. Mưa tuyết á, qua những ngày mưa bão thì càng cao. Lớp này chỉ tan thì lớp khác chồng lên. Khắp nơi trắng xóa. Vậy mà những đứa trẻ ở đây thì nó quen với cái thời tiết, khí hậu ở đây rồi các bạn. Hôm qua ra ngoài sân đùa nghịch, một cô baby sick dẫn mấy đứa trẻ ra ngoài dạo chơi phố trong tuyết. Tuyết ngang đầu gối mình luôn các bạn. Làm việc nè, có 2 chiếc nó chạy ngược sông. Chỉ có những cái loại xe này mới dẹp được tuyết trên mặt đường thôi. Đây sẽ chuyên dụng này. 2 chiếc chạy ngược sông. Ngoài cao tốc thì nhiều khi đến 4 chiếc chạy ngược sông rồi. Tuyết đi ngang với đầu gối chúng ta luôn các bạn. Theo dự báo thời tiết thì cuối tuần này vào ngày thứ Bảy và Chủ nhật, Ontario và một số tỉnh bang sẽ đón thêm một cơn bão tuyết. Năm nay bão tuyết đến rất nhiều ở Ontario. Dấu chân của mình các bạn thấy hằn sâu vào trong tuyết, bởi vì tuyết nó cao ngang đầu gối. Một số hình ảnh chia sẻ và
gửi đến gia đình và các bạn cập nhật cái tình hình của tỉnh Ontario, Canada sau một cơn bão tuyết, và người dân Ontario chuẩn bị đón cái bão tuyết thứ hai vào ngày thứ Bảy Chủ nhật tuần này. Xin chào gia đình và các bạn.